Đêm khuya, tôi lướt thấy bài đăng trong nhóm trường. Tối nay sẽ có người chết tới gõ cửa ký túc. Khi gọi đến tiếng thứ tư, sẽ kéo người xuống âm phủ. Đọc tới đây, cửa bỗng vang lên tiếng gõ, là chú Trương quản lý ký túc. Chú gõ đúng 4 tiếng. Phòng 1 đến 444 kiểm tra đây. Tôi sốc nặng luôn. Chú Trương quản lý chẳng phải chết lâu rồi sao? Mới khai giảng mấy ngày. Phòng bên đã có người chết. Thằng đó chết đuối. Nhưng trên người không dính giọt nước nào. Tôi tốt bụng nhắc bạn cùng phòng, tối nay oan hồn về báo án. Ai gõ cửa cũng đừng mở. Nhất là gõ 4 tiếng. Nói xong thì cả đám bạn phòng phá lên cười. Cậu bị điên hả? Ba cậu chẳng phải thầy bói làng sao? Đừng giả vờ cao siêu, sinh viên thế kỷ 21 mà còn mê tín thế này à? Giang Hà vốn có xích mích với tôi, cười to nhất luôn. Sau này ai bảo dân quê thật thà. Tao phản đối đầu tiên. Đã tự tin thế thì để cả đám cùng xem kịch hay nhé. Tới tối, Giang Hà bật mốt khiêu khích toàn tập. Chọc tôi luôn. Mà sao mãi chưa thấy đâu vậy? Nói vừa dứt lời, đèn phòng bắt đầu nhấp nháy điên cuồng. Rồi tối om luôn. Cả đám bạn nín thở. Đến Giang Hà cũng đứng im re. Lúc này nhóm lớp hiện thông báo. Nửa đêm sửa điện, gây mất kết nối tạm thời, mong các bạn thông cảm. Nhờ vậy Giang Hà lại lên mặt, cười khẩy với tôi. Hài hước lắm, cậu biết trước sửa điện để lừa tụi này đúng không? Học đâu mấy chiêu lừa đảo này thế? Nhóm cũng hùa theo chế giễu, đóng kịch ma quỷ cũng phải có giới hạn chứ, hài hước. Cậu định tự biến mình thành thằng lừa đảo thật à? Thằng đi bợm cút đi. Còn tôi chỉ nhắc lại, ha ha ha. Mà sắp tới rồi, nhớ kỹ, lúc mà gõ cửa. Chỉ có 4 tiếng, đừng ai mở cửa. Lúc này vừa đúng 1 giờ sáng. Cửa bỗng vang lên tiếng gõ nặng nề. Giây sau là giọng chú Trương quản lý. Nửa đêm làm loạn cái gì? Mở cửa hết cho tôi. Kiểm tra đồ cấm đây. Nghe vậy, Giang Hà cười bò luôn. Nín cả buổi hóa ra quản lý kiểm phòng. Còn tưởng gì ghê gớm, nhưng tới tiếng gõ thứ tư. Chú quản lý vẫn đang thúc, người đâu rồi? Mở cửa nhanh cho tôi. Giang Hà định lao ra mở, tôi chặn lại. Gõ cửa không phải người, là ma. Thói quen cá nhân thôi. Có gì lạ đâu. Trùng hợp ấy mà. Tụi mày không tin tôi thì dùng điện thoại chụp qua khe cửa xem. Mà chết đuối đi đứng bằng đầu ngón chân. Xem là biết ngay. Giang Hà cười khẩy. Được, chờ đó. Cậu ta nằm rạp xuống chụp vài kiểu. Kết quả toàn bàn chân chạm đất. Giờ còn gì để nói nữa. Tôi nhìn điện thoại cậu ta, bừng tỉnh bảo. Mày vừa không tắt đèn flash mà phát hiện rồi. Nhưng điện thoại mày có chế độ clip photo mà. Mở ra xem đi. Giang Hà thở dài. Chưa thấy ai cứng đầu như mày. Thôi mở xem, tao chờ mày chịu thua. Kết quả mở clip photo lên. Thật sự là đi bằng đầu ngón chân. Giang Hà với cả đám bạn phòng được ra luôn. Cùng lúc đó, có người gửi ảnh chụp màn hình lên nhóm. Tao tìm được thông báo trên web trường. Chú Trương mấy hôm trước gặp tai nạn xe, chết tại chỗ. Thấy tin này, nhóm nổ tung ngay lập tức. Quá quỷ dị luôn. Ai ở gần phòng 1 đến 444 đâu? Ra xem đi. Ai dám chứ, nhỡ là hung thủ thật thì sao? Bị bịt miệng luôn. Lúc này thứ ngoài cửa mất kiên nhẫn. Gõ liên hồi thúc giục. Cả đám bạn phòng sợ co rúm lại với nhau. Tôi tuy không sợ, nhưng cũng thắc mắc. Mà gõ cửa thường chỉ gõ 4 tiếng. Không ai mở là đi luôn. Sao con ma này dai như đỉa thế? Chẳng lẽ phòng này giấu bí mật gì sao? Tôi đang nghĩ. Trưởng phòng bỗng bước ra cửa. Điên hết rồi hả? Tin tức cũng không đọc kỹ. Tai nạn chết là vợ chú Trương. Chú chỉ bị thương thôi. Nhỡ phòng bị trừ điểm, mất học bổng thì sao? Tao liều mạng với tụi mày. Nói xong cậu ta mở toang cửa luôn. Chỉ thấy chú Trương quản lý đứng thẳng tắp ngoài đó. Mọi thứ bình thường, sao lâu thế mới mở cửa hả? Trưởng phòng vội giải thích. Phòng cạnh có vụ giết người, tụi em sợ lắm. Chú đừng để bụng nhé. Chú Trương không đáp, chỉ bước một chân vào phòng. Giang Hà tranh thủ chụp ảnh gửi nhóm. Hài hước sao nổi, chú Trương. Có bóng, ma mà có bóng được sao? Tôi thở dài. Ma đương nhiên có bóng ma chứ. Để tao dạy mày cách nhận diện mà nhé. Chỉ cần dẫm lên bóng ma, nó sẽ không nhúc nhích được.
Thấy tôi vẫn khăng khăng, nhóm lại hồ nhau chế giễu. Tin mày được một giây là tao ngu. Tại tao quá ngây thơ. Còn cứng miệng nữa hả? Chú Trương thủ dai lắm. Biết tụi mày tưởng chú là ma. Chờ mà xem, nhưng vẫn có người ngờ vực. Tụi mày không thấy chú đi đứng kỳ kỳ sao? Chân nhỏ lên từng bước kìa. Nhưng Giang Hà cười khẩy, đồ ngu. Tôi cầm máy ảnh. Đương nhiên thấy rồi, lúc này cậu ta không để ý. Đâm sầm vào lưng giày của chú quản lý. Nhưng chú chẳng hề nhúc nhích. Vẫn giữ nguyên tư thế ban nãy. Như bị ai nhấn nút tạm dừng. Giang Hà ngạc nhiên lắm. Nhìn xuống dưới mới phát hiện mình đang dẫm bóng chú quản lý. Đầu chú Trương bỗng xoay 90 độ. Nhìn Giang Hà, mày dẫm lên bóng tao rồi. Giang Hà sợ quá ngã phệt xuống đất. Tôi thấy vậy, vội bấm tay niệm chú quanh phòng. Gió bỗng nổi lên vù vù. Giây sau tôi ném lá bùa đã chuẩn bị sẵn. Một đâm không phá, thẳng tới thiên cang. Lá bùa phát sáng, hiện hình con rắn dài giữa phòng. Là nạn nhân phòng bên cạnh. Sau khi thu con ma ác vào bùa, tôi lấy mấy viên thuốc đưa cho cả đám. Tụi mày dính âm khí rồi. Vài ngày tới xui xẻo chút là bình thường, đừng lo. Nhưng chúng vừa định nhận thuốc, Giang Hà bỗng hét lên, phòng này có vấn đề. Nó định đánh thuốc mê tụi mình. Cậu ta giơ danh sách nhập học lên. Đây không có tên mày luôn. Chỗ này đáng ra là của thằng sinh viên đi du học tạm thời. Phòng này chỉ nên có 5 người thôi. Tôi nghe mà cười lớn. Ở mấy ngày rồi, giờ mới phát hiện sao nổi. Giang Hà hoảng loạn thật sự. Mày không phải bạn cùng phòng. Mày là ai? Mấy đứa bạn phòng sững sờ nhìn tôi. Tôi thản nhiên thừa nhận. Tao đúng là không phải người phòng này. Giang Hà lại chất vấn thằng học trưởng phòng bên. Có phải mày giết không? Giang Hà, mày là đứa đầu tiên phát hiện xác. Mày đoán xem tao có định bịt miệng không? Giang Hà nghe xong sụp đổ luôn. Giang Hà hoảng loạn cầu xin liên tục. Tao sai rồi. Mấy hôm nay tao không nên gây khó dễ cho mày. Nhớ ngày đầu nhập phòng. Giang Hà hỏi nhà tao làm gì. Tao thuận miệng bảo làm nghề thủ công. Ai ngờ cậu ta lấy đó làm trò cười. Bịa ra ba tao là thợ đan bông. Tao chẳng thèm để bụng. Cũng chẳng bận tâm, chỉ trêu cậu ta vài câu cho vui. Bịa ra bao nhiêu chuyện. Sau này xuống địa ngục bị nhổ lưỡi nhé. Nhóm chat cũng loạn xị lên. Mọi người hoảng sợ đòi báo cảnh sát. Bỗng chốc trước mắt tôi lóe lên ánh sáng trắng. Điện sáng lại rồi. Cảnh sát cũng tới luôn. Giang Hà mừng tới phát khóc. Cứu tôi với, nó chính là hung thủ giết người. Nhưng cảnh sát lại rất lịch sự với tôi. Vất vả rồi, đại sư Phù. Khách sáo gì chứ? Giúp đội cậu phá án được là tốt rồi. Cả đám ngẩn tò te luôn. Chuyện gì thế này? Lúc này đội trưởng mới giật mình. Quên giới thiệu. Đây là Phù Thanh, đại sư huyền học đặc biệt mời của Cục Cảnh sát. Cũng là sinh viên năm nhất ngành điều tra hình sự. Vì phòng ký túc bị dột, tạm thời được sắp xếp qua phòng tụi mày. Thấy mọi người căng thẳng quá. Tao đùa chút thôi. Không làm tụi mày sợ chứ. Giang Hà hiểu ra hết, đực mặt luôn. Hài hước, mày cố ý gọi oan hồn tới đúng không? Chứ sao mày không thu nó ngay từ đầu? Để tới cuối mới làm gì? Mày phải xin lỗi cả đám tụi tao. Tôi nghe mà cười khẩy. Sao lại phải xin lỗi? Đáng ra tao mới là người hỏi mày câu này. Nói xong, tôi bước tới giường Giang Hà. Lôi từ dưới ra một cái khăn quàng. Đây là lý do tối nay oan hồn gõ cửa. Vì cái khăn này của người chết. Nhóm chat lại bùng nổ. Ai đó gửi ảnh vòng bạn bè của người chết. Đúng là cái khăn này thật. Còn bảo là quà mẹ tặng nữa. Giang Hà chứ gì? Đỉnh cao kinh tởm luôn. Giang Hà vội chối bay. Vu khống trắng trợn. Ba tao là ông trùm bất động sản. Tao cần gì phải ăn cắp. Đây là mày cố tình hãm hại tao. Đội trưởng bảo đơn giản thôi. Mang đi kiểm tra là biết ngay. Kết quả kiểm tra nhanh chóng có. Đúng là của người chết. Hóa ra ba Giang Hà làm bất động sản. Gần đây phá sản, xích trắng tay. Còn Giang Hà quen sống xa xỉ. Ham muốn không được đáp ứng. Nên như bị ma xôi quỷ khiến, trộm cái khăn của người chết. Pháp y còn tìm thấy cát đỏ trên khăn. Tôi chấm chút lên tay. Lập tức cảm nhận được. Đây là đất đỏ ven hồ lệ trong trường. Đội trưởng bừng tỉnh. Nghĩa là hiện trường đầu tiên không phải ở ký túc, mà là bên hồ. Chết rồi mới bị mang về phòng. Còn sấy khô cả tóc. Anh ta bỗng lo lắng. Nhưng mấy hôm nay mưa to liên tục. Hồ lệ rộng tới 300 mẫu. Tìm hiện trường khó hơn lên trời.
Tôi nghe mà cười khẽ. Vẫn có cách mà. Dù sao cũng là nghề chính của tao. Một lúc sau, tôi mang theo lá bùa thiên mã dẫn xác. Đi ra bờ hồ lệ. Đúng là xác của anh học trưởng bị hại. Chuông chiêu hồn vừa vang lên. Anh ta tìm ra ngay hiện trường. Nhưng kết quả điều tra lại khiến cả đám ngỡ ngàng. Vì chỗ này không có chút dấu vết nào của hung thủ. Chỉ có dấu chân của người chết. Tôi ngạc nhiên lắm. Chẳng lẽ anh ta tự ra đây uống nước hồ? Uống tới no càng chết luôn, rồi tự mò về ký túc sao?